Xin chào cả nhà, lại là Hà đây. Hôm nay, Hà sẽ cùng các bạn ghé thăm miền đất dát vàng, Dubai, nơi mà tất cả các cô gái đều muốn đến làm việc với ước mơ đổi đời. Vì thế xuất khẩu lao động sang Dubai là niềm mơ ước của hàng hà sa số các cô gái, nhất là những người có nhan sắc, ngoại hình xuất chúng, chân càng dài, lương càng cao. Để rồi sau khi đi về, có người vui, kẻ buồn. Số phận của họ thăng, trầm đủ cả. Nếu không có thời gian, không có hứng thú, bạn có thể bỏ lỡ bất cứ bộ phim nào ngoài bộ phim này. Nào chúng ta vào phim thôi. Dubai là một quốc gia dầu mỏ giàu có bậc nhất thế giới. Người ở đây có quá nhiều tiền và thời gian để hưởng thụ, để thỏa mãn nhu cầu của một bộ phận người siêu giàu ở Dubai. Một công ty trung gian đã đứng ra thu thập đủ các vẻ đẹp trên thế giới để mang đến đất nước giàu có này. Môi giới công ăn việc làm cho họ, tùy theo trình độ và ngoại hình của từng người mà họ được nhận vào làm thư ký hoặc quản gia tại gia cho các gia đình. Nếu thành công ứng tuyển vào vị trí, một ngày làm việc nơi này bằng 1 năm làm việc tại quê nhà. Ai mà không ham. Không chỉ lao động được trả lương cao, công ty môi giới cũng có mức hoa hồng khủng. Thế nhưng đâu dễ gì mà ăn của bọ. Đừng thấy hoa nở mà ngỡ xuân về, đến lúc ê chề thì tìm quê để mà về lại. Cô gái nghèo Annie vừa tròn 20 cái xuân xanh, dù nghèo nhưng mặt lại không đẹp lắm, nên cô thường xuyên gia nhập vào đội ngũ thất nghiệp tại quê nhà. Đến một tờ báo cũng không đủ tiền để mua. Cô gái quyết định một mình vác ba lô lên vai và đi ra thành phố. Từng nghĩ rằng cứ lên đây là lên đời, nhưng sau bao ngày chật vật bám trụ tại thủ đô, Annie đã sáng mắt ra. Cô nhận thấy cơ hội ở đây nhiều, nhưng áp lực cạnh tranh cũng không hề nhỏ. Chưa kể miền đất này toàn con cháu các cụ cả, cái gì ngon cũng đố đến được chỗ mình. Sau khi bị thành phố trong mơ vùi dập, cô gái khóc nấc lên. Đúng lúc này, Unai, một người trung gian giới thiệu việc làm, đã cho cô ấy một cơ hội làm việc với một khách hàng lớn. Annie lo lắng mình không đủ khả năng để hoàn thành công việc được giao, nhưng dưới sự động viên của Unai, Annie đã thành công, lần đầu tiên kiếm được rất nhiều tiền trong đời. Một ngày làm việc mà cô đã kiếm được bằng nửa năm bán xoài lắc ở chợ Bến Thành. Cô môi giới việc làm này đòi tiền hoa hồng đắt đỏ quá. Annie nghĩ thầm, nếu cứ phải trả khoản phí trung gian này thì số tiền mình còn lại chẳng được bao nhiêu. Annie muốn mở công ty riêng, tự mình đứng ra môi giới, giới thiệu việc làm cho những người khác. Khi đang ở trên một chiếc tàu nhỏ, Annie nhìn thấy một dàn người mẫu xinh đẹp, sang trọng đang sải những bước chân kiêu sa lên một con tàu du lịch siêu sang. Ban đầu, cô ấy tự tin mình sẽ không đủ trình độ để đặt chân đến đó. Nhưng rồi khát vọng vươn lên của cô gái bùng cháy. Annie không chấp nhận hàng ngày đứng ở cầu Long Biên nữa. Cô quan sát một người đàn ông mà cô nghĩ là người phụ trách ở đấy. Chỉ ít tiền để lấy thông tin, Annie biết được lịch trình di chuyển của họ. Cô đi tắt đón đầu đến một địa điểm nơi mọi người đang xối xả xài tiền. Chủ động tiếp cận anh chàng phụ trách, Annie cố tình tự thua rất nhiều tiền khi chơi một trò chơi với anh ta. Điều này giúp cô gây được ấn tượng với anh đẹp trai trước mặt. Anh ta bắt đầu chú ý đến cô, có vẻ anh ấy thích quan tâm đến người chơi poker xui xẻo nhất quả đất. Trước khi ra về, người quản lý nhóm người mẫu đã đến bên cạnh Annie và gửi cho cô một lịch hẹn. Vậy là kế hoạch của cô ấy đã thành công được một nửa. Sau khi ra về, Annie tiếp tục thực hiện các bước tiếp theo. Cô cùng Unai mở một bữa tiệc sang trọng tại biệt thự, gặp gỡ rất nhiều ứng viên tiềm năng cho công việc. Annie cần những cô gái không chỉ có ngoại hình tốt mà còn phải có khả năng nói chuyện lưu loát, thông minh. Những vị khách cao cấp, họ cực kỳ khó tính và yêu cầu rất cao. Sau đợt sàng lọc kỹ lưỡng, Annie đã có một danh sách ứng viên rất tiềm năng và tài năng. Phải nói là cực bội thu. Annie tìm được 10 cô gái xinh đẹp, thông minh và nhiều tài lẻ. Họ bị loại khi tham gia ứng tuyển vào một công ty người mẫu. Những ứng cử viên sáng giá cho công việc tầm cao từ khắp nơi trong cả nước. Một bộ siêu tập vẻ đẹp phong phú. Cô ấy gọi điện thông báo cho họ tiền lương và các đãi ngộ họ được nhận khi tham gia làm việc. Để thu hút nhân tài, cô ấy tình nguyện giảm mức hoa hồng của mình xuống để cạnh tranh với các công ty khác. Annie quyết chơi khô máu lần này để tìm cơ hội cho chính mình. Cô phải nhất quyết thành công lấy cho được hợp đồng công việc. Mẹ từ quê lên thăm, bà không tán thành công việc của Annie. Cả hai đã tranh cãi rất nhiều, nhưng Annie vẫn kiên trì muốn đi tiếp con đường mà mình đã chọn. Cô không muốn quay lại cuộc sống khó khăn như trước kia nữa. Cuối cùng, sau rất nhiều nỗ lực, 9 người đã đồng ý làm việc cùng cô. Còn thiếu một vị trí nữa. Annie bí quá bèn thuyết phục luôn cô bồi bàn ngọt nước của nhà hàng tham gia cùng. Với tâm trạng bất an, cả nhóm lên đường. Khi đến điểm hẹn, người phụ trách rất hài lòng khi thấy bọn họ. Các ứng cử viên đều có ngoại hình lung linh như những minh tinh. Anh ta nhắc lại những quy tắc khi làm việc, cấm hút thuốc và làm phiền khách hàng. Phải tuyệt đối tuân theo những quy định của công ty thì mới được tham gia công việc này. Tại bữa tiệc, các doanh nhân và ông chủ lớn rất hài lòng với những cô gái này. Bữa tiệc diễn ra tốt đẹp, Annie nhận được một khoản hoa hồng lớn. Cuộc sống của cô đã sang trang, đồng nghĩa với việc cô phải cố gắng nỗ lực nhiều hơn nữa. Người phụ trách đánh giá rất cao năng lực và tinh thần làm việc của Annie. Annie là một cô gái có tham vọng rất lớn, cô không đồng ý làm việc cho công ty khác. Cô muốn tự mình làm việc với các ông chủ giàu có tại Dubai. Một kế hoạch khác lại lóe lên trong đầu Annie. Cô tìm cách tiếp cận những vị khách trong bữa tiệc.
Lúc này, cô gái giận bản thân ghê gớm vì lao vào đời kiếm cơm từ sớm, nên cô bỏ quên việc học. Trình độ đọc viết tiếng địa phương quá kém, vì vậy rất khó để thuyết phục những người giàu có ở đây. Khi bữa tiệc sắp kết thúc, thần may mắn đã mỉm cười với Annie, một vị vương giả đã cho Annie một cơ hội. Tháng sau, ông cần thuê 50 cô gái phục vụ trên một chiếc du thuyền. Sau khi chốt deal với anh ta, Annie phải khuyến mãi, tặng thêm cho vương gia cái lò gia truyền 20 năm của gia đình mình. Để tuyển dụng những ứng viên sáng giá cho vị trí công việc, Annie tham gia rất nhiều buổi tiệc, chương trình trình diễn, đấu giá các bức tranh nổi tiếng. Cô quyết định bỏ tiền mua tranh để tạo dựng danh tiếng cho mình. Cô là người trả giá cao nhất trong đêm đấu giá. Bước đi thông minh này đã giúp Annie gây tiếng vang trong giới giàu có. Chính thức đặt chân vào giới thượng lưu, các mối quan hệ và bạn bè lập tức kéo đến như ong vỡ tổ. Tên tuổi cô bay cao như diều gặp gió. Chính vì thế, các người mẫu và những ứng cử viên sáng giá rất thích Annie. Ngày hẹn với vương gia gần kề, nội bộ công ty lại lục đục. Annie bỏ xỉ Unite và muốn bỏ ra làm ăn riêng. Cô bắt đầu lại từ đầu, tự mình thông qua mạng xã hội để tìm được 50 người từ khắp mọi nơi trên đất nước. Cứ như định mệnh, lần này đủ hết cả rồi lại chỉ thiếu một người. Lòng nóng như lửa khi ngày hẹn sắp đến gần. Lúc lên máy bay sang Dubai, Annie nhanh trí thuyết phục một tiếp viên hàng không trên chuyến bay lấp vào chỗ thiếu. Nhìn thấy đội ngũ nhân sự lần này, toàn là những gương mặt mới, người phụ trách rất hài lòng. Cái gì không mua được bằng tiền thì sẽ mua được bằng rất nhiều tiền. Trong lần làm việc này, không chỉ Annie mà các cô gái đều được mở mang tầm nhìn. Họ thấy được cách mà một người giàu có ở Dubai tìm niềm vui và hạnh phúc. Thật ngoài sức tưởng tượng của chúng ta. Mọi người từ khắp nơi trên thế giới luôn sẵn sàng phục vụ họ. Một anh chàng giàu và béo, ngồi xe lăn yêu cầu các cô gái làm bất cứ điều gì khiến anh ta cười, sẽ được chọn thưởng. 50 người tranh nhau biểu diễn khả năng múa lửa, đu dây của mình, rồi lao vào tranh giành, đánh nhau khiến anh ta phì cười. 50.000 đô la đã ngay lập tức được trả công cho một cô gái. Đêm đó, khi một bữa tiệc khác diễn ra, người phụ trách từ lâu đã phải lòng Annie phát hiện cô đã có bạn trai. Anh ta tức giận không muốn hợp tác làm việc cùng cô nữa. Anh bắt đầu giở trò phá hoại công việc của các cô gái tại bữa tiệc. Anh ta đuổi việc một số người và yêu cầu Annie phải tìm 20 người khác thế vào cho anh ta ngay lập tức. Annie thật sự lo lắng và sợ hãi. Sau khi xong việc, các cô gái trở về nghỉ ngơi và phát hiện ra toàn bộ tiền lương họ kiếm được đều đã không cánh mà bay. Không cam chịu mất tiền mồ hôi công sức mình làm ra, một cô gái đã báo cảnh sát. Người phụ trách bảo các cô gái mau chóng rời đi, bởi vì vướng vào cảnh sát, họ sẽ gặp rắc rối. Vì rất cần tiền, một cô gái đã chủ động tự mình đi tìm công việc từ một vị khách giàu có mà cô gặp gỡ trong bữa tiệc. Vì quá đông người, Annie không hề hay biết sự biến mất của cô gái ấy. Annie đưa những người còn lại đến bữa tiệc tiếp theo. Tại đây, một sự cố nhỏ đã xảy ra với Annie. Một người khách say xỉn vì quá hâm mộ cô đã có hành vi không phù hợp. Nhờ người phụ trách, cô đã thoát khỏi tình huống khó xử. Sau sự việc này, Annie dần có cảm tình với anh ta. Anh ấy có vẻ cũng không đến nỗi nào. Khi cả hai đang ở cạnh nhau, Annie phát hiện ra chính anh ta là người đã trộm đồ của các cô gái. Annie đau khổ rời đi vì không thể làm được gì hắn ta. Đột nhiên, anh bạn trai xuất hiện và ngỏ ý muốn lấy cô. Đang cực kỳ xúc động, chưa biết phải trả lời thế nào, Annie nhìn thấy cô gái lạc đàn trở về với thân hình đầy sẹo. Nhìn thấy những mặt trái của công việc, Annie quyết định nghỉ hưu non, đóng cửa công ty, lấy chồng sinh con, sống những ngày bình dị nơi quê nhà. Người quản lý muốn cô quay lại làm việc, nhưng Annie từ chối vì không muốn hợp tác cùng một tên cướp, tưởng rằng cô ấy cứ bình dị sống những ngày vui vẻ cùng gia đình. Thế nhưng một ngày nọ, những tin đồn xấu về công việc của cô lan khắp mọi nơi, đến tai gia đình chồng, họ hàng, thậm chí cả trường học của con cái. Hạnh phúc của Annie vỡ tan nát. Cuối cùng cô ấy đã trả giá cho quá khứ của mình. Trong lúc tuyệt vọng, cô quyết định quay lại làm việc, nơi các doanh nhân sẵn sàng ném rất nhiều tiền từ trên cao xuống. Sau một tai nạn nghề nghiệp, Annie lại quay về quê hương. Cô ấy thuê một căn nhà cạnh trường học của con gái nhỏ. Hàng ngày, cô âm thầm ngắm nhìn con bé lớn lên. Số phận nghiệt ngã dường như vẫn chưa từng buông tha cho Annie. Cô ấy đã bị cảnh sát bắt giữ vì những phi vụ làm ăn của mình. Các cô gái từng hợp tác làm việc với Annie cũng bị gọi đến đồn cảnh sát để phục vụ quá trình điều tra. Họ liên tục đổ lỗi cho Annie đã hủy hoại cuộc sống của họ, trong khi tất cả bọn họ đều là tự mình lựa chọn làm việc chứ không hề bị ép buộc điều gì. Trong thời gian ở tù, không một ai đến thăm Annie ngoại trừ mẹ cô ấy. Giá như nghe theo lời khuyên của mẹ thì bây giờ kết cục cuộc đời cô đâu bi thảm đến vậy. Thời gian thấm thoát thoi đưa, khi Annie được trở về cùng với gia đình thì mẹ cô ấy đã qua đời. Còn lại một mình, cô lại bỏ quê lên thành phố. Lần này, cô chọn đi theo con đường mà mẹ mình đã chọn, nghề viết báo. Có vẻ cũng ổn các bạn nhỉ. Đây là bộ phim vừa hài hước vừa cảm động đáng xem. Mong là cả nhà mình sẽ thích. Xem xong thì cả nhà cho em xin một đăng ký, cộng một like nhé. Cảm ơn cả nhà. Bye bye cả nhà, hẹn sớm hội ngộ trong những tóm tắt phim sau.